cardiac disease processes. Trước hết tôi xin bày tỏ lời cảm ơn tới cho tôi có mặt trong buổi trình bày ngày hôm nay, và tôi hy vọng là cái bài nói của tôi sẽ có giúp ích cho các bạn một phần, mà chúng tôi rất là vui lòng để trả lời tất cả các câu hỏi của các bạn. Thế thì bài nói của chúng tôi hôm nay thì sẽ về phần can thiệp lĩnh vực siêu âm trong can thiệp các bệnh tim cấu trúc. So that includes, as you can see, a lot of different disease processes. And in this talk today, I hope to show you at least some of the interventions that we do. But one of the most important developments at the same time as the interventional side was developing new techniques, we were developing three-dimensional echo. Và như các bạn thấy trong cái vòng tròn đầu tiên thì có rất nhiều lĩnh vực mà chúng ta áp dụng. Tuy nhiên là hôm nay tôi sẽ trình bày một số những cái phương pháp can thiệp mới nhất chúng ta áp dụng hiện nay, đặc biệt là về siêu âm 3D. And so with all these different techniques that we have for using three-dimensional echo, it became clear that we could help guide the procedures that were being performed. Và rõ ràng là với tất cả những công nghệ mới nhất mà chúng tôi áp dụng vào siêu âm 3D thì rõ ràng là qua các bước này chúng ta đã giúp ích cho rất là nhiều trong cái vấn đề là can thiệp, các thủ thuật tim can thiệp. And the American Society of Echo has published the guidelines, and some of these posters obviously have already been framed and are out in the hallway. But one of the most important ones for us is the recommendations on three-dimensional echocardiography, which standardized the acquisition of particularly valvular heart disease. Và Hội Tim mạch Hoa Kỳ, Hội siêu âm Hoa Kỳ đã đưa ra một khuyến cáo chung và đã đưa ra những cái các tiêu chuẩn để tiếp cận trong cái siêu âm 3D và đánh giá bệnh lý van tim. And also standardize the display of the images. Và có những cái tiêu chuẩn, hình ảnh tiêu chuẩn để bộc lộ những cái hình ảnh về bệnh lý van tim đó. We also recently published the guidelines for transesophageal echocardiography. I don't think we have a poster with us. But this is, again, our new guidelines that help us define the standard images that we can acquire during the procedures. So this is standard transesophageal echocardiographic imaging. Và chúng tôi cũng đồng thời có những cái khuyến cáo về những cái mặt các tiêu chuẩn trên siêu âm 3D thực quản để giúp cho trong cái siêu âm trong can thiệp tim mạch. And in that guideline, we are very careful to describe also the use of three-dimensional echo. One of those utilities is multiplane imaging. Và trong cái khuyến cáo đó thì chúng tôi cũng nhấn mạnh cái vai trò của siêu âm 3D, và một trong những cái vai trò đó là cái hình ảnh ở rất nhiều bình diện khác nhau. But in addition, because of all the different modalities that we can use for display, it's very clear that three-dimensional transesophageal echo has revolutionized the way in which interventional procedures can and have been imaged and guided. Và với những cái tiến bộ như thế thì siêu âm 3D qua thực quản đã thực sự là một cái bước tiến bộ và bước cách mạng trong cái vấn đề là hướng dẫn cho can thiệp. And so the role of the echocardiographer within the procedures is multifactorial. It is for pre-procedural planning, intra-procedural guidance, as well as the post-procedural assessment. Và vai trò của siêu âm trong can thiệp thì sẽ đóng vai trò cả trước khi thủ thuật lên kế hoạch, hướng dẫn trong thủ thuật và đánh giá sau thủ thuật. And so the echocardiographer is essential in every aspect of the assessment of a patient coming to the interventional lab. Và như thế chúng ta khẳng định là cái vai trò của siêu âm là có vai trò thiết yếu trong mọi cái lĩnh vực, trong mọi khía cạnh của tất cả các thủ thuật can thiệp tim cấu trúc. One of the first things that we do when we're in the intraprocedural lab is to understand the anatomy of the structure that we are imaging. Điều quan trọng đầu tiên đó là đánh giá trước thủ thuật thì chúng ta phải biết được về giải phẫu của cái tổn thương bệnh tim chúng ta chuẩn bị can thiệp. When you look historically at one of the first structural heart disease interventions that was performed, the transcatheter aortic valve replacement, which I hear that you've done 6 already. Historically, we were trying to assess the size of the valve using a single dimension of the annulus.
Và cái thủ thuật can thiệp đầu tiên mà chúng tôi muốn đề cập đó là cái phương pháp thay van động mạch chủ qua da. Chúng tôi biết là ở viện các bạn đã làm được 6 ca rất là thành công. Và cái vấn đề trên siêu âm chúng ta sẽ đánh giá cái đường kính gốc của động mạch chủ. But we've learned a lot about aortic valve anatomy, and we know that the scalloped configuration of the leaflets leave interleaflet fibrous triangles or trigones, and that when we are measuring the annulus, we're measuring something that is virtual, that is not real, that it is marked by the lowest line hinge points of each of the leaflets. Và khi chúng ta xem cụ thể vào cái hình giải phẫu của cái van động mạch chủ thì các bạn thấy là đây là 3 cái vùng tiếp giáp của cả là van. Nhưng thực tế thì chúng ta đánh giá đường kính bằng van trên siêu âm, chúng ta chỉ đánh giá theo cái đường màu xanh này, tức là ở vị trí thấp hơn của cái điểm bám của 3 cái là van này. And so when we used to image the aortic valve to measure the diameter of the left ventricular outflow tract or the annulus, we used to try and center two leaflets in the middle of the aorta. But you can see that from a three-dimensional view, if you do that, you will underestimate the diameter of the aorta. And so we now know that from three-dimensional imaging, that when we are optimally getting the maximum diameter of the aorta, we will cut a leaflet on one side, but be in between the left and the non-coronary cusp on the other side. Và để đánh giá chính xác cái đường kính của gốc động mạch chủ thì các bạn biết nếu mà mình làm trên 2D thì mình có thể là sẽ bị đánh giá thấp hơn so với đường kính thực sự của đường kính động mạch chủ ở cái đường đỏ. Nhưng mà thực tế là các bạn họ phải đặt trên hình ảnh 3D sẽ đặt giữa cái mạch vành, lá không vành và lá vành trái, và cái đường vàng mới là cái đường chính xác cái đường kính của gốc động mạch chủ, và nó to hơn so với lại đôi khi mình ước lượng nhầm. So when we use three-dimensional echo, and this is simultaneous multiplane echo, we can really see now that on one side we are in between two commissures. On the other side we will be hitting the right coronary cusp. So when we are measuring the virtual annulus, we actually only see one point of the annular ring. Và như các bạn nhìn thấy trên hình ảnh siêu âm, nếu mà chúng ta đo trên hình ảnh siêu âm 2D chúng ta chỉ nhìn đến một vị trí của cái điểm đo. Nhưng nếu mà chúng ta quay ra thực tế, bởi vì mình sẽ nhìn đến một vị trí tiếp nối của hai lá van, và ở bên kia là cái đối xứng thì nó ở chính giữa của lá van. So when we used to measure, we would look for the hinge point and then the calcium. But you can see that this calcium is actually calcium riding up the hinge line of the scalloped leaflets, and that the actual annulus is perpendicular to the long axis of the aorta. Và những gì chúng ta thường hay đo thực tế thì là chúng ta sẽ đo từ một điểm bám của lá van tới cái chỗ vôi hóa bên đối diện. Thì tuy nhiên những cái vôi hóa có thể nằm trên toàn bộ cái bề mặt lá van này, và cái đo chính xác là chúng ta phải để vuông góc với lại cái đường ra thất trái. So we've learned a lot about the annulus from three-dimensional studies. Not only 3D echo, but also CT and MRI. And what we learned is that the annulus is indeed oval or elliptical, but that in systole, when we're doing all of our measurements, so all measurements are done in systole, that the annulus becomes rounder. And that's why the traditional way of measuring a single dimension still works pretty well the majority of the time. The sagittal plane, which again is this plane, is our long axis plane, happens to be the minimum diameter, and it is the orthogonal plane, the coronal plane, that is the maximum diameter. Và chúng ta học được rất nhiều từ siêu âm 3D cũng như là trên phim chụp CT của động mạch chủ. Chúng ta rút ra 3 kết luận. Thứ nhất là cái đường kính cái vòng van động mạch chủ thì nó sẽ là hình oval hoặc hình ellip hơn là hình tròn. Thứ hai là trong thủy tâm thu thì cái vòng van động mạch chủ đó nó sẽ trở nên tròn hơn so với cái thực tế của nó, và khi mà mình đo trên mặt cắt đứng dọc thì cái đường kính nó sẽ có xu thế ngắn hơn so với mình cắt mặt cắt đứng ngang, đường kính gốc động mạch chủ. And we've also learned that no matter what modality you use, whether it's 3D, CT, or MRI, that as long as you're talking the same language, sagittal plane versus coronal plane, the measurements correlate perfectly.
Và có một cái sự tương quan rất là chặt chẽ giữa phương pháp siêu âm 3D và siêu âm trên CT, cũng như cộng hưởng từ giữa cái đường kính mình đo được và chu vi cũng như là diện tích của cái gốc động mạch chủ. So this is just our method for measuring the annulus that we were able to validate with CT scan. And so we now in our lab, before every TAVR transcatheter aortic valve replacement, we confirm the annular size before implantation of the valve, and we will not open the valve until echo has signed off on the size. Và tại trung tâm của chúng tôi đã đưa ra một cái quy định chung, tức là trước khi mà thay van động mạch chủ qua da, chúng tôi sẽ đánh giá một cách đầy đủ và chi tiết ở bằng siêu âm tim 3D. Now that was the manual way of doing it, but all of the new machines are developing. This is a work in progress that I'm helping Philips with, developing automated ways of measuring the annulus. So this is the Philips AVQ quantification package that is not yet out. This is the Siemens automated quantification package, and this is the GE automated package for annular diameter. Và trước kia thì chúng tôi phải sử dụng một phương pháp rất là thô sơ đo bằng tay. Tuy nhiên là với sự phát triển của công nghệ thì hiện tại các hãng máy lớn như là Philips, GE hoặc Siemens thì đều có những cái phần mềm để đo một cách tự động góc động mạch chủ. And so we now have been able to determine the optimal sizing for the transcatheter valves, whether it's the balloon expandable or the self-expanding valves. Và với sự hỗ trợ của siêu âm 3D, chúng tôi có thể đưa ra cái đường kính tối ưu để cho thay van động mạch chủ qua da. And all of the sizing is no longer using a single linear dimension, but we now do it with area or the perimeter of the annulus. Và tất cả những cái số đo đó thì bây giờ mình không chỉ đo một cái đường kính đơn thuần mà mình sẽ là đo diện tích. Moving on to the mitral valve, it's very clear that three-dimensional echo has been instrumental in understanding the very, very complex nature and variability of the valve. Sang cái phần van hai lá thì cũng một cách rất là rõ rệt là siêu âm 3D đã giúp cho mình hiểu một cách chi tiết hơn một cái cấu trúc van hai lá rất là phức tạp và chi tiết. Our guidelines state that the orientation of the valve should be such that the anterior leaflet is on the top, the posterior leaflet on the bottom, with the aorta at 12 o'clock. Và theo khuyến cáo của chúng tôi thì cái hình ảnh van hai lá, nếu mà lấy gốc động mạch chủ, van động mạch chủ ở vị trí 12 giờ thì là trước của van hai lá sẽ ở phía trước gần van động mạch chủ hơn, và là sau của van hai lá sẽ nằm ở phía sau xa van động mạch chủ hơn. And so when we evaluate patients for the mitral clip, which you've also done 2 clips already, and the third one will be on Sunday, there are a number of anatomic criteria that have been proposed. Và cái ứng dụng này đã được áp dụng trong cái phương pháp là clip, kẹp clip trong trường hợp hở van hai lá. Cũng chúng tôi cũng nghe là ở viện các bạn đã làm được 2 ca thành công và sẽ tiến tới sẽ làm 1 ca vào sáng chủ nhật tới. And most of the machines now have automated packages to do the analysis for you and give you all this information about leaflet size, tenting height, tenting volumes, and the effective orifice areas. Và có một danh sách những cái tiêu chuẩn, những cái thông số mình cần đo để trước khi mình làm clip van hai lá. Thì trong đó thứ nhất là mình có thể đo cái diện tích cái vùng vùng lều của cái van hai lá, chiều cao của cái vùng võng van hai lá, cũng như là cái chiều dài của dây chằng lá trước và lá sau. These are important because some of the mitral valves that we will see are not valves that we can clip. This is a case of a patient that had prior endocarditis and has a leaflet perforation in the posterior leaflet. And this is exactly where the regurgitation is, where we will not be able to apply a clip. Và có những van hai lá, có những đặc điểm giải phẫu mà chúng ta biết chắc rằng qua siêu 3D chúng ta không thể nào clip được. Nhưng trong trường hợp này là trường hợp là có cái thủng của lá sau van hai lá, và cái này là không thể phù hợp cho mình clip van hai lá. And so now what is in development is transcatheter mitral valve replacement. These are just some of the examples of the valves that we have implanted.
The neovasc tiara is being done at Columbia, and in addition, we hope to be doing the Edward Fortis study. Và với những trường hợp này chúng ta sẽ có những cái phương pháp mới về công nghệ, đó là thay van hai lá qua da, và tại trung tâm tim mạch ở Columbia chúng tôi đã áp dụng van neovasc tiara và van Edward Fortis thì sắp tới sẽ được áp dụng. In addition, there are new transcatheter tricuspid valve procedures in development. We again are part of the trial for the Edwards Forma spacer, and I was able to implant the first mitral aligned annuloplasty device on the tricuspid side in Germany. Và chúng tôi cũng phát triển một cái phương pháp can thiệp mới cho van ba lá, đó là đặt vòng van ba lá qua da, và chúng tôi sẽ tiến hành ở Đức sắp tới. And so the analysis of the tricuspid side will also become very important. This is a new program developed by Federico Veronesi in Italy that is automating the analysis of the tricuspid leaflets and ampules. Và việc đánh giá giải phẫu của van ba lá cũng ngày càng trở nên quan trọng, và chúng tôi có một cái phần mềm mới là phần mềm đã được xây dựng ở Ý để đánh giá một cách chi tiết về cấu trúc của van hai lá. Ba lá. The next part of intraprocedural echo is the guidance of the devices, and so I'll just we guide almost every device that's being placed. The one device that sometimes we use intracardiac echo is the ASD closure devices, but all of the others, and I'll show you a lot of devices, are again placed using transesophageal echo. Vai trò thứ hai của siêu âm 3D đó là đánh giá trong quá trình làm thủ thuật, và ở đây các bạn thấy là vai trò của siêu âm có thể trong tất cả các thủ thuật. Thứ nhất là có thể đặt dù bít thông liên nhĩ, hoặc là bít tiểu nhĩ, hoặc là bít những cái phình mạch và chấn thương. One of the examples of where transesophageal 3D echo has been extraordinarily useful has been in the transseptal puncture for structural heart disease. Một trong những cái ứng dụng của siêu âm 3D đó là định vị, xác định đúng vị trí để chọc tách liên nhĩ. We know that the three-dimensional structure of the fossa, where we'll be puncturing, is actually very important for the accurate positioning of the devices, that we will aim specifically for the inferior posterior quadrant for the left atrial closure devices, and for the superior posterior quadrant for the mitral clip. Và chúng tôi biết là cái vị trí giải phẫu của cái lỗ bầu dục là rất là quan trọng trong cái việc mà đặt dụng cụ. Ví dụ như là cái phần 1/4 dưới sau thì là thích hợp cho vấn đề đặt dụng cụ bít thông liên nhĩ, còn 1/4 trên thì cho cái kẹp van hai lá. So for the mitral clip, for instance, again looking at the three-dimensional images, you can see that in this patient with a flail leaflet, and this is the left atrial appendage laterally, that one would approach the mitral valve again slightly more superior and posterior compared to a left atrial appendage approach. Và đây là hình ảnh van hai lá, có cái xa van hai lá, và các bạn thấy là cái thất trái thì ở vị trí bên này, và đây là cái lỗ vào qua cái chỗ vị trí hở. And in addition, three-dimensional echo allows us to ensure that the device is implanted high enough in the intra-atrial septum. Và siêu 3D giúp chúng ta để xác định là cái vị trí đặt dụng cụ nó phải cao hơn so với cái vị trí của cái lá van động mạch chủ, khoảng 4 cm. This is a case to show you. It was a severe prolapse, so very one small flail segment, but otherwise severe mitral prolapse in the P2 segment. And this is the guidance of the catheter. You can see it hitting the leaflet here. And then we've gone ahead and clipped we planned ahead to put in 2 devices. And so the initial clip went in a little bit more medial. Đây là hình ảnh mà cái lá sau van hai lá rất là rõ rệt ở vùng P2, và đây là cái catheter dẫn đường. Sau đó chúng tôi đã để 2 cái dụng cụ vào để mà can thiệp, vào cái dụng cụ thứ nhất thì nó nằm ở phía giữa hơn so với dụng cụ thứ hai. And the planning, obviously, beforehand is absolutely essential, because otherwise we might have put the first device in too lateral. Và trong cái siêu âm chúng tôi hướng dẫn 3D ban đầu thì cũng thấy là cái vị trí xa đó ở khá trung tâm và phù hợp với việc là mình để cái dụng cụ đầu tiên ở vị trí trung tâm.
Once the first clip went in, then we went ahead and implanted the second clip right next to the first clip. And you can see the result went from severe regurgitation down to trace regurgitation. Và sau khi chúng tôi để cái clip thứ nhất thì chúng tôi đã đặt một cái clip thứ hai ngay cạnh cái clip thứ nhất, và kết quả ngay sau đặt thì biến từ một cái hở hai lá rất nhiều thành một cái hở hai lá còn rất ít, không đáng kể. So that what we used to consider as poor candidates are now more atypical candidates. We now know that we can clip very, very atypical looking leaflets and are not limited to just the P2 flails. Và như thế thì vai trò của siêu âm 3D là chúng ta chuyển từ việc là định nghĩa là